Chồng yêu, em là vợ anh. Cô hầu gái bị chính mẹ ruột bỏ rơi từ nhỏ. Ông nội của bạn, người hiện đang vô gia cư. Tuy nhiên, sự được cậu ta lại trở thành một con kiến bị mẹ tiến tới sự tái thiếu chân. Thứ hai, tự xưng là vợ, một tặng một trên trời rơi xuống. Tiết roi dài như vậy, tại sao bạn lại ở đây? Bạn thích hoa mận ở phía nam thành phố. Tôi đã vẽ một bức tranh đặc biệt để gửi cho bạn. Tên khốn này từ đâu ra vậy? Mẹ anh ấy là... Thật đáng sợ khi tôi lại ở đây. Anh ấy đã gặp được người mẹ ruột mà anh ấy đã tìm kiếm rất nhiều năm. Không muốn giao du với bất kỳ ai. Dù là người mai mối của gia đình họ Su đã bị chị gái tôi là một họa sĩ tồi. Sao phải bận tâm đến hắn ta? Đừng để vẻ ngoài bảnh bao của anh ta đánh lừa bạn. Peter King đã bị lừa như thế nào? Bạn. Ánh mắt của Sisyp quét qua tất cả mọi người. Mặc dù khuôn mặt đó nhỏ hơn cả con tôm, trí nhớ của tôi đã trở nên phong phú nhưng hắn vẫn nhận ra anh ta ngay lập tức đến. Sao anh không đến đi chỗ khác đi? Nếu người dám làm phiền giúp Su thêm lần nữa, ta sẽ bẻ gãy chân người. Tôi đã vô số lần đã tự dối lòng mình rằng mẹ tôi thực sự không bỏ rơi tôi. Anh ấy có lý do riêng của mình. Ha ha ha. Nhưng sự hiện diện đầy uy quyền của gia đình tất cả đều là hàng giả sao? Bạn đang cười cái gì vậy? Tôi là đồ khốn. Vậy, anh ta cũng bị coi là con hoang sao? Ông Sangma Chang Sui, ông là chuyên gia trong lĩnh vực nào vậy? Tử hình tại tòa. Chú tôm nhỏ là mọi người sợ hãi và cố gắng leo tỉnh dậy. Anh phát hiện các cơ quan nội tạng của mình người phụ nữ đã tan vỡ. Tôi nhắm mắt lại trong bất lực. Một giọt nước mắt từ từ lăn xuống. Trương má đưa cô gái trẻ trở về phủ. Lâm Như, người đã giết mẹ ta. Nếu ngươi biết tên khốn mà người đang nguyền rủa, con trai ông đã tự giết chết nguồn sống của mình. Khi đó, bạn sẽ có biểu cảm như thế nào? Hana, trước khi con bổ sung nguồn năng lượng bẩm sinh của mình, bạn không được phép sử dụng sức mạnh tu luyện của mình. Tôi đã cử người đi tìm anh ta rồi. Hãy đợi cho đến khi anh ấy bổ sung lại nguồn năng lượng bẩm sinh của bạn. Mẹ sẽ không bao giờ phải chịu đựng nỗi đau này nữa đâu. Tôi có một người anh trai. Liệu anh ấy có đồng ý không? Mặc dù vậy, anh ấy sẽ bị tàn tật. Nhưng bạn sẽ chăm sóc anh ấy suốt quãng đời còn lại. Hãy để họ không phải lo lắng về thức ăn. Như vậy là đủ để đối xử công bằng với anh ấy. Tôi nhất định sẽ chăm sóc tốt cho anh trai mình. Cảm thấy nhiều cảm xúc lẫn lộn. Chuyện đã qua rồi. Anh ấy bỏ đi mà không nói lời tạm biệt. Và chỉ khi đó ông mới có thể thực hiện được nguyện vọng của con trai tôi. Tất cả là lỗi của bạn vì đã nói dài dòng. Tôi cảm thấy như mình đã làm bạn thất vọng. Dù là con trai của ông ấy, tôi cần phải cứu cậu ấy. Đừng đổ lỗi cho tôi. Một nỗi ám ảnh nặng nề như vậy. Bạn không muốn á? Được thôi. Đó là lỗi của chính bạn khi tự gọi mình là con tôm. Tôi chấp nhận nỗi ám ảnh này và sự miễn cưỡng này. Người hầu trở về cửa hàng nhỏ của mình với vẻ mặt hơi nhăn lại. Ổ khóa cửa của cửa hàng nhỏ đã được mở. Ổ khóa rơi xuống đất trước cửa, để lộ một tên trộm đã được nhập. Chính gia đình họ Su đã đến để giết con cóc này. Bước vào nhà, một người phụ nữ mặc đồ đỏ đang ngồi trên ghế. Tôi lướt qua những cuốn sách mà tôi thường đọc một cách hờ hững. Người phụ nữ này là ai? Cô ta là bạn hay thù? Hi hi. Theo bạn thì ai xinh hơn, tôi hay Tô Thủy Xì? Bạn là ai và bạn đang làm gì trong nhà tôi? Tôi là vợ anh, là chồng tôi. Trong ký ức của chủ sở hữu ban đầu không hề có người nào như vậy. Liệu đó có phải là một người du hành chuẩn đã được thay thế bằng vợ tôi? Chồng ơi, anh còn đứng đó làm gì? Vào nhanh lên, chúng ta hãy kết hôn ngay hôm nay. Ngay khi anh ta đang trong trạng sao đỏ, người phụ nữ kéo anh ta vào trong nhà. Chồng tôi rất đẹp trai. Chẳng trách Tô Rốt Su lại có cảm tình với cậu. Tần Thi Giao, anh thực sự muốn đi xa đến thế sao? Wang Chengge, tôi luôn giữ lời hứa. Ngay cả khi bạn chỉ kết hôn với bất kỳ người đàn ông nào, tôi sẽ không bao giờ kết hôn với anh. Tôi vừa mới đến. Làm ơn đừng nhanh chóng gieo rắc sự thù hận về phía tôi nữa. Tôi vẫn chưa xuất hiện. Đợi đến khi tôi chuẩn bị xong nhé. Hắn ta dám không? Chồng ơi, anh có dám không? Ngay cả khi bạn nói rằng người đàn ông đó sẽ không bao giờ để tôi đi, vì vậy tốt hơn hết là tôi dám. Tôi yên rằng ngày mai vợ tôi sẽ trở thành quả phụ. Chồng ơi, đừng lo lắng. Kim Seo, tôi hy vọng bạn sẽ không làm điều gì dại dột. Và tôi cũng hy vọng bạn sẽ không làm điều gì ngu xuẩn. Khi bạn quay người lại, một nụ cười kỳ lại hiện lên trên khuôn mặt anh ta. Cô gái, giờ thì buông tôi ra được không? Hi hi, chồng tôi khá đẹp trai đấy. Tuy nhiên, một số người vốn dĩ yếu ớt. Tôi không muốn sống cuộc đời của một quả phụ. Cô là tiểu thư thứ hai của gia tộc họ Tần. Đẹp quá phải không? Ha ha ha, đừng lo, có tôi ở đây.
Vương Thành Long sẽ không dám làm gì cậu đâu. Anh đã trở thành chồng của em rồi. Nó giống như đột nhiên có hai người vợ vậy. Niềm hạnh phúc nhân đôi. Tôi có một người chị em sinh đôi. Ông ta được đưa lên núi để tu luyện. Thời đại này, hai chị em sinh đôi có nhất thiết phải kết hôn với cùng một người không? Tôi và chị gái có một mối liên hệ đặc biệt với đàn ông. Miễn là một trong hai người đó có liên hệ với người khác, đối phương cũng có thể đồng cảm. Vậy là tôi và chị gái tôi định mệnh sẽ kết hôn với cùng một người. Tôi nghe nói bạn từng nói bất cứ điều gì. Tại sao anh ta lại không chịu cưới Vương Thành Nhân dù gặp bất cứ người đàn ông nào? Mong muốn kết hôn với tôi của Vương Thành Hoàng chỉ là hành động đấy, tôi có thể để anh ta đạt được điều mình muốn. Vậy tại sao bạn lại chọn tôi? Chắc chắn cô ta không nhắm đến thận của tôi chứ. Điều đó là lẽ đương nhiên bởi vì Sixi, đoán xem. Cô gái này đang âm mưu điều gì vậy? Sao cậu không thể cư xử cho phải phép? Chồng yêu, em là vợ anh. Một thiếu nữ thứ hai, tự xưng là cô vợ. Ấy cứ nói mãi là trời xuống, kẻ chuyên nói xuông càng trở nên xa cách hơn. Cô ấy còn có một người chị gái có khả năng điều khiển cơ thể cô ấy tự tìm đến cái chết. Một người phụ nữ xinh đẹp như vậy nên là vợ anh. Đương nhiên, chúng ta không thể lùi bước. Chương trình chỉ là một vẫn đang diễn ra và hiện tại họ đang gặp điều khôn ngoan nhất là ôm lấy vòng eo thon gọn của cô ấy. Bạn không hoàn toàn đồng ý với những gì họ đang nói. Vớ vẩn, tài khoản này đã đổi chủ rồi nên đương nhiên là khác. Sao có thể như vậy? Vừa đã phát hiện ra chồng của bạn còn xinh đẹp hơn cả những lời truyền thuyết kể lại. Bạn ăn nói khéo léo quá. Tôi khó mà tin được Tô Dốc Su. Họ sẽ nhìn bạn với ánh mắt khác đi. Liệu điều này có đi quá xa không? Tại sao vợ tôi lại có vẻ mặt như vậy? Phải chăng anh ta định bắt đầu một việc gì đó rồi bỏ dở giữa chừng? Đừng lo, tôi giữ lời hứa mà. Có thể có một vấn đề nhỏ tiềm ẩn. Người dân Bắc Kinh luôn thích so sánh tôi với Tô Ngao. Ông ấy được miêu tả là người hiền lành và người ngang bướng và thất thường. Tôi đã nói rằng tôi sẽ tìm bất cứ ai. Cho cùng, cô ấy và em gái mình phải có điều gì đó đặc biệt mới có thể thu hút được sự chú ý của tôi. Dù chị gái tôi có là kẻ thù của tôi đi chăng nữa, kinh ngạc, tôi cũng sẽ không quá ghê tởm. Đây là kiểu suy nghĩ gì vậy? Tôi cũng hơi bối rối về King Gong. Thiếu gia cả Trần Trường Khánh, sao Tô Dốc Su, người mà hắn không ưa, lại có thể phải là người chứ? Khi chị gái tôi biết rằng tôi đã tìm cho anh ấy chăng dề có thể sẽ nổi điên lên vì tức giận, chắc chắn sẽ rất buồn cười. Liệu cô ta có giết chồng mình không? Điều đó hoàn toàn có thể. Từ giờ trở đi, tôi sẽ là người lớn hơn. Vậy thì anh ấy sẽ phải gọi tôi là chị gái. Ha ha ha. Đừng gây áp lực lên chồng bạn. Chúng ta hãy sinh em bé ngay bây giờ. Nếu không, khi em ấy trở về, tôi sẽ không còn là chị gái nữa. Thưa quý cô, chúng ta hãy hẹn vào một ngày khác nhé. Tôi vẫn còn bị thì có liên quan gì đến đêm tân hôn? Nếu không thành, thì hãy làm ngày hôm nay. Tiên Âm mang theo cuốn sách. Sách. Cô hầu gái Tiên bước vào từ bên ngoài với vẻ mặt đầy may mắn. Anh ta lo lắng lấy ra một cuốn sách. Kim Siêu cầm lấy cuốn sách, hãy từ từ lật từng trang. Chỉ sau một cái nhìn, mà tôi đỏ bừng đến tận chân tai. GT ném cuốn sách xuống đất. Tôi sẽ nhờ bạn tìm sách về việc sinh nở. Anh tìm cho em người phụ nữ như thế nào vậy? Người giữ trẻ của Foley nói là một cuốn sách về việc sinh nở. Bà lão này thậm chí còn không biết đứa trẻ ra đời như thế nào. Tôi vừa nãy cứ tưởng anh ta là một người lái xe có kinh nghiệm. Việc này phiền phức quá, tôi không muốn có con. Ồ, thất thường quá nhỉ. Bạn đã khiến tôi căm ghét bạn đến vậy. Giờ thì họ lại nói rằng họ sẽ không sinh con nữa. Vợ tôi không được thất hứa. Làm sao tôi có thể thất hứa được? Chẳng phải bạn đã nói là bạn bị thương sao? Vậy thì chúng ta có thể thảo luận việc này vào một ngày khác, tùy theo ý muốn của bạn. Trong khi đó, Kim Xuya của Tang Xuân Fashion. Đột nhiên tôi cảm thấy một lực kéo như thể có ai đó ôm lấy mình. Tôi muốn xem người đàn ông nào lại cả gan làm điều đó. Ý bạn là cô tiểu thư thứ hai nhà họ Tần đã đến nhà của tên nhóc. Tôi cũng cần làm rõ thêm với anh ấy. Vâng, thưa bà, điều đó là sự thật. Anh ấy có gì đặc biệt vậy? Tại sao lại là Dốc Su và tiểu thư thứ hai của nhà họ anh ta bằng một ánh mắt khác? Thưa bà, như vậy có được không ạ? Không cần đâu ạ. Vương Thành Hoàng chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua chuyện này. Hãy chờ xem sao. Đừng che giấu hệ thống. Tôi nhìn thấy bạn. Hiện tại, dường như lựa chọn duy nhất là gọi cảnh sát. Đuôi của Kim Xiao là một kỷ niệm từ thuở ban đầu. Kim
Kim Seo luôn tin rằng lời nói của cô ấy là ta có thể hình dung ra những hình ảnh trong cuốn sách đó. Tôi không kìm được mà đỏ mặt và bắt đầu lùi lại. Tôi không có ý định thất hứa, nhưng phòng tân hôn này lại quá rắc rối. Chúng ta hãy đợi đến khi chị gái tôi trở về. Suy cho cùng, hãy nói chuyện đây là chuyện giữa ba chúng ta thôi mà. Hi hi. Thực ra, việc này không phức tạp và có thể giải quyết nhanh chóng. Rất sớm thôi, tức là bao lâu? Chỉ trong nháy mắt, một khoảnh khắc thôi. Thật sự là mọi chuyện diễn ra nhanh đến vậy sao? Điều này khác nhau tùy thuộc vào từng người, tùy thuộc vào tình trạng sức khỏe và thời gian cần thiết. Điều đó có nghĩa là chỉ có bạn mới nhanh đến vậy. Tôi cảnh báo trước, đừng có nói chuyện vớ vẩn. Tôi đã bảo bạn xem lại rồi mà. Bạn biết không? Anh ấy đã chơi lại bài của tôi. Bạn đang nói về chuyện gì vậy? Bọn khốn nạn các ngươi đang làm gì vậy? Tên khốn này đang lừa gạt một cô gái trẻ ngây thơ. Nay khi thành công đã ở trong nhưng hắn đã bị chính ảnh trăng trắng của mình bắt quả tang. Joksu, điều gì đã đưa bạn đến đây? Bức tranh hoa mai tôi vẽ sáng nay đã bị hỏng. Tôi xin nhờ thiếu gia hạ vẽ thêm một bức nữa. Thịt tôm vốn dĩ không an toàn. Anh ta chỉ có thể gật đầu liên tục khi dõi theo trùng tôm. Mực khô, tìm kiếm cói tình đầu. Một chùm hoa mận nở rực rỡ, nhưng nhảy ra khỏi giống trang như sách. Thật. Kỹ năng vẽ tranh của anh ấy trở nên giỏi đến vậy từ khi nào? Kế hoạch đã thay đổi. Tôi đã vẽ xong cánh hoa cuối cùng. Tôi không ngừng viết. Thay vào đó, anh ấy đã viết một bài thơ. Vài bông hoa mận ở góc phòng. Linh Hân nở hoa một mình. Và tôi biết đó không phải là tuyết. Hương thơm tỏa ra từ khoảnh khắc hình thành của nó. Một tiếng xích sắt đứt vang vọng khắp trời đất. Những bông hoa mận trong bức tranh dường như đã sống dậy. Căn phòng đột nhiên trở nên ảo ạt. Cả ba người đều ngơ ngác, đắm chìm trong thế giới của những bông hoa mận nở rộ. Những nét cọ được gió và mưa chạm vào, biến hóa thành các linh nhà trọ gia đình. Home In sắp hồi sinh trong game trực tuyến trong trận chế giải cử Thiên Tiên Tông. Sư phụ đã đốt sách vở và chôn sống các học của nho giáo từ lâu, đã được phong ấn trong thể biến xác chết thành bẫy. Nếu không có sự can thiệp từ bên ngoài là không, trừ khi đó là lợi ích của nho giáo và đạo giáo không thuộc về thế giới này. Người Môn để xuống núi tìm thầy. Nếu tôi có thể sử dụng nó, tôi sẽ mang nó trở lại. Nếu không thể loại bỏ được thì không cần phải lo lắng. Nho giáo đơn giản là con đường của trời, không cần phải ép buộc. Tôi không biết diễn biến này là một điều may mắn hay một điều xui xẻo. Đồng thời, tất cả các học giả nho giáo trong cả nước đều có một thế lực đồng điệu với dòng máu của chính mình. Đó là lợi ích của nho giáo. Đây là lợi ích của nho giáo và đạo giáo. Nho giáo cuối cùng sẽ trỗi dậy trở lại. Ha ha ha. Anh Tom ơi, anh vừa bị ảo giác à? Dù mẹ tôi có phản đối thế nào đi nữa, tôi cũng sẽ không nhường bộ. Tôi cùng em rằng bạn sẽ không bỏ cuộc. Joksu hôm nay, sao có người lại dám nói ra điều như vậy? Ý bạn là sao? Tom giờ là chồng tôi rồi, cầm lấy cái này và nhanh chóng rời đi. Tôi vẫn muốn có con với chồng mình. Chuyện này đang vượt quá tầm kiểm soát rồi. Tần Thi Giao, đừng nghĩ rằng chỉ có bạn mới có thể sinh con. Ai cũng có thể làm được. Hắn ta có một kế hoạch khác với hình ảnh trước công chúng của ông ấy. Lời của Mạnh Lang, ông ấy sẽ không bao giờ nói ra điều như vậy. Joksu bằng những con số đó mãi chứ. Trương Thông đã đuổi hắn đi. Mẹ ơi, con đã bí mật hứa hiến dâng cả đời. Nếu mình cho hại hắn rồi, ta cũng sẽ không sống nổi. Joksu, tôi coi bạn như con ruột của mình. Bạn đã làm điều đó, tôi phải làm sao để đối mặt với cha của bạn? Ha ha ha. Bạn đang cười cái gì vậy? Không có gì đâu. Tôi chỉ cảm thấy việc bạn khẳng định coi con mình như con ruột nghe có vẻ rất tốt. Tôi sẽ không động đến anh. Anh được tự do. Người khác sẽ lo điều chuyện của anh. Trương Thông. Thưa cô, chúng ta đi thôi. Anh Sia, em sẽ đợi anh. Kim Seo, anh tưởng mình đã kết hôn rồi sao? Chuyện đó khi đang trong thời hạn hợp đồng. Bạn thực sự nghĩ rằng tôi không dám động vào anh ta sao? Anh nên thử xem sao. Vậy thì hãy xem liệu ngươi có thể bảo vệ hắn ta được không? Hammermalum. À, anh bạn cùng phòng của Tần thật là không đáng tin. Anh ta còn có cuộc sống riêng của mình nữa chứ. Đây là nơi nào vậy? Hôm nay Wang Trên Cơ Dân sẽ tha cho cậu. Nhưng nếu có lần sau, đừng trách tôi vì đã bất lịch sự. Chuyện lạ vừa rồi. Chuyện này không liên quan gì đến cô họa sĩ nhỏ của phương pháp của Tần thể diễn. Nếu tôi không thể có được Kim Seo, thì không ai khác cũng có thể có được anh ấy. Chồng ơi, anh có sao không? Không, nhưng chúng ta phải rời khỏi đây. Yum, tại sao? Vương Thành Dân sẽ không bao giờ bỏ qua chuyện này. Có thể né được đạn bắn, nhưng chống đỡ được mũi tên giấu kín. Chúng ta nên đi đâu đây? Nơi này không còn an toàn nữa. Mình đến nhà cậu nhé. Màn trình diễn của bạn khá tầm thường,
và thiếu đi sự cuốn hút. Gã đàn ông Tom ban đầu muốn bám lấy đuôi người phụ nữ giàu có. Ai ngờ người phụ nữ giàu có ấy lại có một người chị gái có khả năng dâm đáng. Anh ta không chỉ vì đánh đập dã man mà còn bị chế giễu. Bạn không nhớ chuyện gì đã xảy ra tối qua sao? Tối qua chúng ta đã nói về đêm. Tôi không biết tại sao mình lại ngủ thiếp đi. Tôi không nhớ gì cả. Có lẽ vợ đang ngủ, chất lượng tốt. Dĩ nhiên là bà đã ngủ. Tôi suýt nữa bị chị gái cậu đánh cho tôi tả. Tôi đã làm tất cả những gì tôi đã hứa. Bạn không được phép nói tôi không đáng tin cậy nữa. Lời nói của vợ tôi đáng tin cậy như vàng. Chị dâu tôi đã điều khiển tôi từ xa sau đó và tỉnh không dậy gì cả, nghĩa là hậu quả của việc bị kiểm soát cứng bức. Ha ha. Điều đó là tự nhiên. Mau ra khỏi đây đi. Tôi cần phải dậy. Anh không sao. Vợ yêu, em cứ dậy đi. Đừng lo lắng cho anh. Tom hít một hơi sâu và ngừng nhìn Tần Thế Nhao. Thay vào đó, anh ta lấy ra những lời mình đã nói với Su. Khi xem xét kỹ hơn, có vẻ như người Tom dường như nhìn thấy một thế giới rộng lớn. Thế giới giống như một bức tranh, hoa mận rơi trong bức tranh, như cơn mưa hoa mận. Lớp sương mù dày đặc như dòng nước chảy cứ tiếp tục di chuyển trong cơn mưa. Âm thanh khi đọc to phát ra từ mực. Tôi cảm thấy cơ thể mình bắt đầu hòa nhập vào nó. Tôi cảm thấy như thế, nó là hoa mận, nhưng cũng giống như một giọt mực. Tiếng nói của sự si tàn. Đây là âm thanh độc đáo của sự si tàn của một bậc thầy. Vào thời điểm này, kinh đô ngập tràn sắc hoa mai nở rộ, tạo nên một khung cảnh đẹp như tranh vẽ. Có phải vì bạn không? Bố ơi, ai làm bố giận vậy? Hãy bảo con gái tôi rằng tôi sẽ nhờ em gái tôi đánh cho hắn một trận. Tối qua bạn cảm thấy khỏe hơn chưa? Không sao cả, con gái tôi hoàn toàn tôi có thể ăn thêm 10 bát tôm nữa. Hãy ăn nhiều thận hơn để bổ sung dưỡng chất cho cơ thể sau khi bạn đã lãng phí nhớ về cha mình. Tôi đang nói với bạn đấy. Hôm qua, xem vẽ tranh và tôi ngửi thấy mùi hương hoa mận. Và ông lão Trương Hà Đa đã đến thăm. Ôi, mau đến đây nhé. Ha ha hừ. Anh trai thân mến, anh cũng thấy rồi phải không? Chỉ trong vài này thực sự ngập tràn hoa mận nở rộ. Chiếc bút rơi trong gió và những người trên núi chắc chắn sẽ sớm tìm thấy chúng ta thôi. Chúng ta không còn nhiều thời gian nữa. Yêu mọi người nên nghỉ ngơi. Tôi có chuyện muốn nói với chú trưởng khoa của cậu. Hiệu trưởng, chú yêu rời đi. Ông ấy luôn cảm thấy rằng những người hầu những gì hai người họ nói chuyện dường như có liên quan đến chính bản thân họ. Lý do thích họ chỉ có thể rời đi cùng Tần Thế Diễn. Anh Trương, anh không cần phải kỳ vọng quá cao đâu. Tìm kiếm ai đó theo cách này giống như mò kim đáy bể. Ha ha. Thật tuyệt nếu chúng ta tìm thấy nó. Nhưng nếu không tìm thấy cũng không sao. Anh bạn, kế hoạch của cậu là đó gì? Đã rơi vào tình trạng suy yếu. Nó giống như mực hòa quyện vào màn đêm. Sẽ chẳng ai tìm thấy bạn trừ khi bạn chủ động giới thiệu bản thân. Ý bạn là bạn sẽ không tìm kiếm nó nữa sao? Đúng và sai. Chúng tôi không tìm kiếm nó, nhưng chúng tôi phải nói dối rằng chúng tôi đã tìm thấy nó. Tại sao lại như vậy? Tôi sẽ dùng một bậc thầy siêu phàm giả để lừa đảo những người trên núi. Phải chăng đây là trường hợp che giấu sự thật bằng lời nói dối? Người dân trên núi không dễ bị lừa như vậy. Ngọn núi không phải là một khối thống nhất. Trái tim con người là con dao sắc bén nhất trên thế giới. Người dân vùng núi cũng không phải ngoại lệ. Bạn muốn khai thác bản chất con người, nhưng vấn đề lớn nhất là lời nói dối sẽ mãi là lời nói dối. Sự thật cuối cùng rồi cũng sẽ là không thể che giấu được. Bạn đang cố lợi dụng tình huống giả làm cảnh sát này phải không? Một sĩ quan cảnh sát được cử đi thử nghiệm nhiệm vụ cảnh báo người dân vùng núi. Vậy thì hãy có viên cảnh sát hóa học giả mạo đó. Làm sao bạn có thể sống với một lương tâm lớn lao như vậy? Ai có thể tránh khỏi việc mất mạng những thành tựu nho giáo của tôi? Tên của ông ấy chắc chắn sẽ được ghi vào sử sách. Anh Trương, tôi có thể giúp anh với kế hoạch của anh, nhưng tôi sẽ quyết định ai là kẻ giả mạo giếng nước. Ồ, bạn thích ai vậy? Kể cho tôi nghe đi. Hi hi. Rồi bà sẽ biết thôi. Su lót su, sao cậu vào được vậy? Hay hi. Siêu quên mất. Trong thư tình trước đó có nói rằng chúng ta nên hiểu nhau hơn. Bố tôi chỉ đang nói chuyện lịch sự thôi. Vậy mà anh dám nói thế à? Sáng nay tôi đi tìm bạn và thấy cửa hàng đã bị cháy rụi. Rồi tôi tự hỏi liệu bạn có làm điều đó nhẹ nhõm. Khi thấy cậu vẫn ổn. Yêu, nghe tin cửa hàng nhỏ bị cháy không có gì ngạc nhiên khi nói đau đầu hiện tại của anh ấy là làm sao. Phải nói rằng với tôi kiểu phụ nữ này thực sự rất khó để đàn ông chấp nhận. Thật không may, đây lại là một bông sen đen. Hi hi. Khó mà dập tắt được tiếng ngân nga của Joksu. Tôi xin lỗi, Yan. Tôi xin lỗi, Yan. Tom được vẽ với sự tôn trọng. Tôi chưa bao giờ ngờ rằng
Minh lại trở thành một bậc Cô ấy thầy bị siêu một phàm. con mụ bán Vậy trà là xanh tôi nhà bị có có hương tu tập bút bị giống giống trà hơn tôi cả xin trà lỗi. xanh. Tôi xin lỗi. Tôi biết giữa chúng ta có sự khác biệt về địa vị xã hội. Tôi biết mẹ bạn coi trọng gia thế hơn hết. Ngay từ đầu chúng tôi đã chẳng có mấy hy vọng. Hãy để tôi giữ bạn trong trái tim mình. Tôi sẽ thầm chúc bạn mọi điều tốt lành. Hi hi, cảm giác thật tuyệt khi được ôm một người phụ nữ xinh đẹp trong vòng tay. Tom ơi, anh là chồng của em. Sao anh dám làm thế trước mặt tôi? Nói những điều như vậy với những người phụ nữ nhiều khác quá. Đừng lo, vợ yêu với đàn ông của anh là của em. Tôi như kết một tấn thi dao. Tất cả đều sững sờ. Mình há hốc trước những gì anh ấy nói. Cả hai người đàn ông đều sững sờ trong giây lát. Anh Sia, đừng lo, mình nhất định sẽ thuyết phục được mẹ. Nếu bạn thực sự là bậc thầy của cõi, tôi sẽ không bao giờ để bạn thoát khỏi vòng tay tôi. Tôi nói cho bạn biết, đó không phải là trái tim hay con người của bạn. Tất cả bọn họ đều là anh trai Sia của tôi. Đi theo tôi, huynh đệ hạ, đi theo tôi. Ngay lúc đó, Trương Hà và các vị quản lý rời khỏi hội trường. Tôi tình cờ chứng kiến cảnh tượng này. Joksu đã gặp chú Kim và hiệu trưởng. Sao cô lại đến đây? Cô gái họ Cha của bạn đã trở về chưa? Bố tôi vẫn chưa trở về. Và tôi và mẹ có một số bất đồng. Chú Kim đã nói trước đó. Hãy để tôi dành nhiều thời gian hơn với chị Xiao. Vì vậy, tôi muốn ở lại nhà họ Tần 10 ngày để bầu bạn với em gái mình. Có bản tính hiền lành và tốt bụng. Họ không nên là người có động cơ thầm kín. Cùng với anh ta, một người ngoài trẻ đó chắc sẽ không dám làm điều gì liều lĩnh đâu. Nếu hai người hợp nhau, bạn có thể ở chung phòng với yêu. Hãy để yêu cũng học được ý nghĩa của việc trở thành một tiểu thư. Cha đã đưa ra quyết định danh giá. Tôi vẫn còn chuyện cần bàn với chú Đinh của cháu. Sau đó, người quản lý quay rời đi. Hắn cố tình trừng mắt nhìn người đàn ông. Hắn đã cướp đi đứa con gái quý giá của người khác. Có lẽ bố chồng tôi không thích tôi. Tôi cần phải tìm hiểu xem sao. Khi tìm kiếm con rể, người ta thường nói rằng mẹ vợ là người đánh giá con rể. Có người đã gửi thư mời đến cậu chủ nhỏ. Thật ra có người đã gửi lời mời cho tôi. Lời mời này là của ai? Chen Chang Kim mời tôi đến một nhà thổ để uống rượu. Chen Chang Kim được biết đến với danh xưng thiếu gia cả. Có vẻ như gã si tình của bạn đã đến gõ cửa nhà bạn rồi. Chen Chang Kim nói rằng anh ta có manh mối về bố mẹ tôi. Tôi có nên đi hay không? Người hầu nói. Trong khi chăm chú quan sát biểu cảm của Tô Joksu, tại sao anh ấy lại hỏi tôi? Rõ ràng. Tại sao anh ta lại có vẻ như là một người hoàn toàn ngây thơ và nhút nhát trước đây của anh ấy? Tất cả chỉ là diễn kịch thôi. Huynh đệ hạ, đừng hiểu lầm, tôi chưa bao giờ thích Trần Trường Khánh. Chính anh ta là người làm phiền tôi. Có vẻ như Su Joksu cũng biết về lai lịch của bố mẹ tôi. Đúng vậy, hầu như lúc nào anh ta cũng tiếp cận tôi với những động cơ thầm kín. Hamir Malam, dù ý định của hắn là gì, hãy theo như biểu của anh là hắn cũng không thể. Hãy đi báo cho người của Sangye biết nhé. Bạn chỉ cần nói rằng tôi hôm nay đứa trẻ đang vợ mình trong quá trình sẽ nói chuyện về việc này vào một ngày khác. Sư huynh, Su Joksu của thực xứng đáng với tất cả những công sức này. Em gái, em còn nhớ không? Mục đích của chúng tôi khi ẩn náu ở thủ đô là gì? Vì đó là một trong cửu tiên nhân thời bấy giờ. Những thứ còn sót lại của bậc thầy biến hình. Nếu không phải vì nỗi sợ bị các giáo phái khác phát hiện, tôi và nhà thổ ngôn ngữ thần thánh của quốc gia cổ đại nhằm che giấu dấu vết. Tôi nghi ngờ Tô Joksu biết điều đó. Manh mối về cửu thiên tiên tông. Tôi định từ từ giết thịt chúng, nhưng giờ đây một bậc thầy siêu phàm nó đã làm đảo lộn kế hoạch của tôi. Việc này thì liên quan gì đến trường trung học nhỏ Hoa Si chứ? Hamir Malam, Su Joksu đặc biệt yêu thích họa sĩ trẻ đó. Ban đầu tôi nghi hắn có quan hệ với cửu thiên tiên tông. Chỉ sau khi điều tra tôi mới phát hiện ra điều đó. Su Joksu tiếp cận anh ta chỉ để trả thù Linh Du. Mục đích của việc giáo viên và học sinh gửi thư mời là gì? Bạn tưởng đó là lời mời. Nó thực sự dành cho họa sĩ nhí. Đó chỉ là cách tôi khéo léo thăm dò Su Joksu mà thôi. Hãy đợi đã, Tô Joksu sẽ đến tìm ta. Còn về phần Vương Quân Dân, đó là cách tôi thể hiện thiện chí với Tô Joksu. Thể hiện thiện chí, ha ha. Thiếu gia Kiangi trả lời. Họ nói rằng cô gái trẻ của họ sắp sinh con không với có thời gian. Anh ta hoàn toàn không hề lay động trước bất kỳ manh mối nào về cha mẹ mình. Biết đâu cô ấy thực sự sắp sinh con. Ha ha ha. Hãy lan truyền tin này và đổ thêm dầu vào lửa cho Wang trên cơ dân. Con tôm này quá táo bạo đến nỗi chỉ có một người. Hai trong số 4 mỹ nhân ôm nhau từ cả hai hãy giết người khác trước. Nay khi tin tức từ cả nhóm học sinh đó đã xông thẳng vào cửa nhà chúng tôi một cách trơ trẽn. Tên khốn nạn, trả lại cho ta những ngày tháng nồng cháy. Trả lại cho ta những ngày tháng nồng cháy. Tôi không thể chịu được. Những người này đã nhìn thấy bạn giống như một con sói đó nhìn thấy một khúc không có cách nào ngăn chặn được nó. Hãy gặp Thái hậu. Ha ha. Sao lại phải giữ lễ nghi trước mặt dì của mình chứ? Hãy cho tôi biết,
Lý do cụ thể nào khiến ngài triệu tập tôi đến cung điện? Dì tôi rất thông minh và hiểu biết, nhưng làm sao tôi có thể giấu được suy nghĩ nhỏ này khỏi bạn được chứ? Hi hi, bạn vốn rất thông minh, nhưng lại giả vờ liều lĩnh. Làm sao tôi có thể đoán được chứ? Em gái của Kim Seo đang tu luyện trên núi Tang Su. Những người dân vùng núi đã tham gia. Nếu anh ấy không tự nguyện cưới tôi, cho dù chúng ta có lấy lại, thì cũng chỉ gây thêm rắc rối mà thôi. Hãy quay chuyện có được viên thuốc thần kỳ đó đi. Bạn đã cố tình đốt cháy cửa hàng của nghệ sĩ trẻ đó. Ông ta bị ép buộc phải đồng ý với cuộc hôn nhân sắp đặt này. Họ đòi Thiên Huyền Đan làm phải chịu trách nhiệm. Đúng như dự đoán, bạn không thể giấu được đã rời khỏi cung điện, giống như gia đình họ Wang của tôi. Làm ơn hãy ra lệnh yêu cầu gia tộc họ Tần giải thích. Bạn nên tấn công trực tiếp phủ nhà họ. Liệu có khả năng chúng ta sẽ không nhận được lời giải thích nào không? Ngay cả khi họ đến tận cửa nhà, họ cũng không thể động đến nền móng của gia tộc họ. Tôi biết tôi luôn trân trọng mọi thứ như thế nào. Đốt phá và điện, đó chỉ là việc làm để một số người nhất định được xem mà thôi. Sau đó, tôi đã ban hành một sắc lệnh. Gia đình họ Tần cần phải đưa ra lời giải thích, trung gian hòa giải giữa họ và bán đi khi đó cá nhân ta sẽ có thể có được Thiên Huyền Đan. Gia tộc họ Tần vẫn sẽ sát cánh cùng chúng ta. Dì của thật rất thông thái. Tần Thạch Nhao là một trong tứ mỹ nhân của kinh đô. Bạn thực sự muốn từ bỏ tất cả sao? Tôi là đàn ông, làm sao tôi lại không thích phụ nữ xinh đẹp được chứ? Thiên dược thần kỳ rất quan trọng đối với dì tôi. Mọi thứ khác đều không quan trọng. Dù họ có xinh đẹp đến mấy, thì cũng không thể sánh bằng vẻ đẹp của dì đâu. Tôi sẽ ban hành sắc lệnh. Nhưng hiện tại thì Tần Chính đã vướng vào vòng xoáy của Nho giáo. Những trí thức đó không thể chịu đựng được việc phụ nữ nắm quyền. Hoàng đế trẻ tuổi hiện nay đã 15 tuổi. Họ dự định để hoàng đế tự mình trị vì. Dì ơi, đừng lo, tôi ở đây. Tôi chắc chắn sẽ giúp bạn giải quyết các khoản nợ của mình. Dì tôi không phải là người luyện võ thuật, nhưng một khi quyền này bị từ bỏ, dường như chỉ còn cái chết là lựa chọn duy nhất của tôi. Vì vậy, hãy để những con sóng ấp đến dữ dội hơn nữa. Bác thầy siêu việt, bạn chính là tảng đá đã va vào những con sóng này. Hãy để những kẻ đáng sợ tên lưu manh này thật đáng sợ. Chúng ta là kẻ thù không đội trời chung của ngươi. Rõ ràng là Tô Dốc Su đã này có liên quan gì đến chồng tôi? Dốc Su hiền lành và trong sáng. Mẹ anh ấy nói tên khốn đó đã lừa dối anh ta bằng những lời ngon ngọt. Bạn đang đứng lên bảo vệ Tô Lạc Hưng. Tại sao không ai lên tiếng bênh vực tôi? Liệu tôi có số phận bị lừa đảo không? Vì bạn là người của tôi nên họ không có quyền can thiệp. Hamir Ma Lâm, Vương Thành Nhân, cậu làm gì ở đây vậy? Thái hậu đã ban hành một chiếu chỉ. Hi hi, nhanh lên vào trong đi, đừng để mọi người phải đợi. Hamir Ma Lâm, bạn đã nghe tin này chưa? Cô King không muốn kết hôn với Wang Chengerzhen vì anh ta không đủ giỏi. Vương Thừa Nhiên, vì cách đó không hiệu quả. Vậy thì chúng ta đánh chấp thuận yêu cầu phải nhờ Thái hậu trấn áp người khác. Tôi nên nói như thế nào? Nếu có ai đó chấp thuận yêu cầu của tôi, thì người đó phải là tên khốn đó. Bạn không thích Dốc Su à? Không được phép thích hai thứ cùng một lúc. Bạn cũng là một con chó. Bạn có quyền gì mà đánh người khác? Bạn có nghĩ mình là chuyên gia về tính chất tôi cũng muốn mang theo hai con chó. Vậy thì sao nếu tôi đánh bạn? Dốc Su đang tìm kiếm điều gì? Bạn có cần tôi giúp đỡ không? Anh Sia, anh đã thay đổi bạn sẽ lấy bức tranh đó. Bức tranh được tặng cho tôi và một số phần trong đó anh đã không giữ lời hứa. Đúng như mong đợi, Tiểu Liên ngay cả khi bị bắt của tang, anh ta vẫn giữ được vẻ đáng kinh ngạc. Lời nói của Dốc Su chắc đã bị đốt đi rồi. Tôi không nói dối đâu. Tên gian đáng này, huynh đệ xích xia, bạn có thể vẽ cho tôi một bức khác được không? Tất nhiên là tôi sẽ vẽ lại cho bạn khi có thời gian. Này, anh chàng mặt đen nhỏ bé, xem nào, anh cậu có thể làm thế này được bao làm vậy? Em chưa sẵn sàng.